Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cắt và dán hình chiếc máy bay bằng giấy thủ công. Ở trên tay tôi là một chiếc máy bay bằng giấy thủ công rất là đẹp. Và với chiếc máy bay này thì các bạn cần chuẩn bị những tờ giấy thủ công màu. Ngoài ra thì tôi có sử dụng thêm chì vẽ, thước kẻ, kéo cắt và cuối cùng là keo dán. Và sau đây thì tôi sẽ hướng dẫn chi tiết các bước cắt và dán hình chiếc máy bay bằng giấy thủ công.
Như vậy là tôi đã hoàn thành xong chiếc máy bay rất là đẹp như thế này. Và trên đây thì tôi vừa hướng dẫn chi tiết các bạn cắt và dán hình chiếc máy bay bằng giấy thủ công. Chúc các bạn thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.